tin. Bài hát tập đếm từ 1 đến 20. Một cộng một là hai ngón tay này, hai thêm hai sẽ là bốn ngón tay này, rồi lại cộng một là năm ngón tay này, năm ngón tay sinh trên một bàn tay. Cùng đếm nào, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11. 12 chiếc bánh kem này, 12 thêm 2, đây 14 chiếc bánh kem này, rồi lại cộng 1 là 15 chiếc bánh kem này, thêm 5 chiếc bánh kem sẽ là 20. Cùng đếm nào, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hãy cùng đếm ngược lại nào. 1 là 2 chú gấu bông này, 2 thêm 2 sẽ là 4 gấu bông này, rồi lại cộng 1 là 5 chú gấu bông này, 5 chú gấu bông học bài thật ngoan. Cùng đếm nào, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12 máy bay này, 12 thêm 2, đây 14 máy bay này, rồi lại cộng 1 là 15 máy bay này, thêm 5 máy bay nữa sẽ là 20. Cùng